Hello and welcome to another video by Trò này. Chào mừng các bạn một video khác của Trò này nha. So, in this video, I'll be correcting the writing for my students. Yes, this is the Cambridge number 16, test 2, writing test 1. And I have already made a video explaining how you can deal with this particular test 1. So if you haven't watched that, go watch that now. That video is basically a video before this one in the playlist, so you should check it out if you haven't. And this video, in this video, I will only correct the writing for my students. So I have 3 online students here, and this is their writing. You can see. Now, bữa nay video này mình sẽ làm về cái cuốn Cam 16 Practice Test Academic, Test 2, Writing Test 1. Và mình đã có cái bài sửa của có cái bài để hướng dẫn cách làm cái dạng process Test 1 này. Và nếu các bạn nào chưa coi thì các bạn coi cái video ở đằng trước cái video này nha, rồi hẳn coi cái video sửa bài writing này. Ok, nó nằm trong cái danh sách phát á, playlist á. Right, okay, so now let's go a bit about it again. The diagram below shows the manufacturing process for making sugar from sugarcane. Cái đồ thị bên dưới nó nó chỉ ra được cái quá trình sản xuất để mà làm ra đường từ cái cây đường mía đường. You have to summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Các bạn đương nhiên là task 1 lúc nào cũng hỏi một câu tương tự. Đó chính là mình phải tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn hoặc tường thuật những cái ý chính và phải so sánh như thế nào có liên quan. Of course, task 1 always asks you the same thing. And now, how sugar is produced from sugarcane? You can see different steps here. Các bạn có thể thấy được nhiều cái bước như thế này. Okay, now let's start first with Mr. Khan. Now, let's go quickly. Okay. The diagram illustrates the steps by which sugar is manufactured from sugarcane. Rất tốt. Đồ thị biểu lộ ra được những bước mà theo đó đường được sản xuất từ mía đường. Okay, good. In general, the production of sugar involves 7 steps. You mentioned the steps again. Nó hơi bị lặp lại. It's a repetition of this one, no? Let's just say, okay, but you can of course repeat the word steps, no problem, I think, as long as you don't repeat it so many times. Miễn sao đừng có lặp đi lặp lại một cái từ quá nhiều lần là được. Beginning with the growing of sugar canes, with the drying and cooling of products. So you mentioned the first step and the last one. Bạn nêu ra cái điểm đầu tiên của cái quy trình đó là trồng nè. Và điểm cuối cùng nó chính là làm khô và làm mát các sản phẩm. Okay, which is good also. Cũng tốt. Điểm đầu điểm cuối. Okay. Good. The first stage in the process is the growing of sugarcane, which is over a period of... Okay. Good, good, good. Once being at peak maturity, một khi mà nó ở cái mức độ trưởng thành cao nhất. They are harvested. They here are sugar canes. They here refers to sugar cane. Cái chữ đây này để nói về cái sugar cane nè. Tốt, rất tốt. Mình nêu ra một cái danh từ nào đó trước, rồi sau đó mình thay thế nó không lặp lại nó bằng chữ they nếu mà nó số nhiều, ít nếu là số ít. Well, basically we refer to a noun like this. You use they if the noun is in plural form. You use it when the noun is in singular form. Okay, they are harvested in 2 different ways, by tractors or manually. Một khi ở cái đỉnh cao của sự trưởng thành, chúng được thu hoạch ở 2 cái cách khác nhau, bằng tractors, bằng máy cày, hoặc là bằng tay. This one sounds just like mine. Nghe y chang thầy viết gì. Just like mine. The third step takes place where harvested sugar canes are crushed through rudimentary machines. So the word rudimentary means it's crude, it's not so sophisticated,
Well, you can put a word that does not, you can put a word of higher band score in here. But don't do that as a habit, okay? Everything needs to look and sounds equal. It needs to be balanced, well balanced. Có thể thêm một cái từ, một cái ban cao ở đây, nhưng mà nhớ là mọi thứ nó đều phải theo, nó giống như một cái sự mà cân bằng giữa các phần nha. Ví dụ như là cái nền nó chỉ có 4 chấm thôi mà quốc từ 8 chấm 9 chấm nó không được nha, chẳng hạn. Okay, it's like if your overall writing it's only like 4.0, but then you put like vocabulary that belongs to very high band score like C2 or C1, like 8.0, 8.5, that is not gonna give you a higher score. It's gonna be giving you only 4.0. Ví dụ như nguyên cái bài mà chỉ đáng cái cách viết tất cả mọi thứ chỉ có đáng 4 chấm thôi mà đưa từ 8 chấm 9 chấm vô thì vẫn 4 chấm thôi nha các bạn. Tính tổng thể. Okay. Just to let you know, it's not about your writing, okay? Just to let you know. Thầy nói vậy là chỉ để cho mọi người biết thôi, chứ không phải là ý nói là bài của Khanh nha. Bài Khanh khá ổn á. Your writing is actually quite fine, Mr. Khanh. Okay, a crush to rudimentary machine in order to produce juice. Okay. Okay. The process continues with the purification phase, in which a limestone filter is used to refine impurities from the juice. Well, you can repeat the word juice, no problem, as long as you don't repeat it so many times. Có thể lặp lại cùng một chữ nếu mà miễn sao đừng lặp lại quá nhiều lần. Quá trình nó tiếp diễn với cái sự mà thanh lọc, cái sự lọc đi, mà trong đó một cái filter là bằng limestone, bằng đá vôi hay là đá vôi được sử dụng để mà tinh luyện những cái tạp chất từ cái juice này. We don't say refine impurities. We say we refine a product. Okay? Tinh luyện thì tinh luyện một sản phẩm chứ không phải tinh luyện những cái tạp chất. So I don't think refine is a good way here. We say we refine a product, like refine cooking oil, for example. We don't say we refine impurities. Mình không có tinh luyện những cái tạp chất, mình chỉ có lọc nó ra thôi. It's used to filter out or to remove. We say, let's say to remove impurities from the juice, okay? Afterwards, the purified juice, okay, very good, dùng dạng tính từ nữa này. You use the adjective form, very good, of impure. The purified juice is then put through a process. Okay, I think you repeat the word juice 3 times already. Lặp lại chữ juice 3 lần rồi nha, cho nên I think here maybe it's a better idea to change this second juice, okay, to liquid. A liquid. Why do I remove the and I change to a liquid? Mọi bạn nào biết tại sao không? Tại sao thầy lại thay cái chữ the đó bằng chữ a và thay bằng chữ liquid ở đây? Why? Anybody? Okay, I changed with that, okay. That liquid, what does it refers to? Viết như vậy là để nó nhắc đến cái gì các bạn? Cái chất lỏng đó chính là cái juice này. Of course it's the juice. I'm trying to refer to the juice. So that liquid here stands for the juice. Chất lỏng đó thay vì là cái nước ép đấy. So because here, if you choose juice again, there are 3 juice here, which is not good. Okay? So that's why I changed the one in the middle. I use something else to refer to the word juice. Chỗ này 3 chữ juice nó gần nhau như vậy thì nó không tốt lắm. Nó lặp từ cho nên mình thay bằng một cái cách nói khác. Cái chất lỏng đó, tức là để nói về cái nước ép ở bên trên này. Ok.
From that liquid. Okay, now the purified juice then put through a process. Những cái câu đầu tiên trong một đoạn như thế này thường là người ta sẽ dùng những cái từ nguyên bản. Tại vì nó lúc mà nó qua đoạn khác rồi là coi như mọi thứ nó tươi mới trở lại. Mình sẽ phải dùng lại những cái từ mà nguyên bản. Rồi sau đó mới nhắc lại bằng những từ khác cái thứ được. No problem. So basically when you continue, when you write a new paragraph, everything become new again. So the word juice should be used here, but not that juice. Okay? Do you understand this? Yeah. Khi mà bắt đầu một cái đoạn mới, mọi thứ nó trở nên tươi mới trở lại. Mọi thứ bắt đầu mình phải dùng cái từ nguyên bản của nó hơn, chứ không có refer dùng một cái từ khác để nhắc lại nó được. Tại vì còn có cái gì khác đằng trước đó đâu. Nó là cái câu đầu tiên mà. It's a first sentence, so you cannot refer to any nouns in here using like it or they or whatever. You can't, because this is a first sentence of the paragraph. You cannot refer to it. So use original words, okay? The purified juice is then put through a process which turn the juice turn it. Now that you have already mentioned juice here, so now I can refer to it using a word called it, because it's singular form, right? Trong một câu thế này mình đã nêu cái juice một lần rồi, thì là đằng sau này mình nên là thay thế nó bằng một cái từ, ví dụ it chẳng hạn, nếu mà cái chữ juice này là số ít. The purified juice is then put through a process which turns it into syrup by using an evaporator. Under high heat, the water content in the liquid evaporates. Okay. Cái thành phần nước bên trong cái chất lỏng này nó bốc hơi, phải để lại cái syrup đằng sau, leaving the syrup behind. Okay. Which is called centrifuge. You don't even need to put a in here. Sometimes Google Translate they suggest something that is not necessary. Đôi khi Google Doc, đôi khi cái Google Doc này nó nhắc đến, nó tham khảo, đưa cho mình những cái gợi ý nhưng mà nó không cần thiết lắm để thay đổi. Where sugar crystals are separate from the syrup. Is that? Yes. Okay. Good. The last step is that I think you use the word step a bit too much. Thầy nghĩ là Khanh dùng cái chữ step hơi bị nhiều. But then, in this paragraph, this is the first step that you use, so I think it's fine. Vì cái đoạn cuối này đây là cái từ step đầu tiên mà Khanh sử dụng, cho nên là thầy nghĩ cũng ổn, không thành vấn đề. The last step is that sugar crystals. Mình lặp lại chữ sugar crystal nè. So you repeat the word sugar crystal again. The last step is that you can use the word the crystals to mean the sugar crystals. Có thể dùng chữ the crystal này để thay thế cho cái chữ sugar crystals cũng được. Is that you can also use here it to refer. Okay, sorry, them. Just use them to refer back to the word crystals. Because this is plural, cái này là số nhiều này, cho nên dùng them để thay thế cho nó được. No problem. Oh, sorry, they, because this is subject. Chủ ngữ dùng they.
is that they are dry and cool. Basically, the syrup it's singular, so if you want to refer to it, you use it. But then the crystal here are plural, so you use they here. So there's no misunderstanding if you use the word they, okay? Lúc đầu em nào cũng phân vân chỗ đó thầy. Cái chỗ syrup là số ít nè, thì nếu mà thay bằng chữ thì thay bằng chữ it, còn nếu mà chữ crystal số nhiều nên thay bằng chữ they. Cho nên nếu mà em dùng chữ they đây thì không thể nào hiểu lầm được. Người ta không hiểu lầm đâu. I don't think so. It won't cause a confusion if you use they here, because you have crystal plural and this is syrup, it's singular. Okay. So in this case, if you use they, it's good. Trong trường hợp này nếu mà Khanh dùng chữ they ở đây là nó rất là ổn nha. Vẫn rất là ổn. They. The they. They are dry and cool, therefore only sugar remains. Okay, good. Okay, good. Now, I think after fixing, it should give you a 6.5, I think, because generally it does not look very how can I say, stylistic. It doesn't sound like something that attracts the reader that much, so it's not reaching band 7 yet. Đây là 6.5 nha, sau khi đã sửa xong. Tại vì thực sự muốn lên band 7 mình phải viết làm sao cho nó nhìn có vẻ mà nghe style hơn, có phong cách hơn chút, nghe nó nghe có vẻ mà nó gọi là nó hấp dẫn người nghe, người đọc hơn. Nhưng mà thực sự mà nói là cái test 1 muốn viết được đến mức đó là cũng chả đáng. I mean, you can practice that. Có thể nên luyện tập điều đó. Well, you can practice to write a test 1 that looks like band 7 if you use more style. But you can only do that after you have mastered everything else, like 6.5 first. If you really master it, then you can go to band 7. The given process details. Okay, so you use the verb details, right? I think this is a verb detail, and my internet is, as always, very, very not quickly. Not quick. Not fast. Describe something completely, keeping all the facts. Okay, so cho chi tiết. So the given process details how sugar is manufactured from sugarcane. Okay. Quá trình được cho nó đưa chi tiết là làm thế nào đường được sản xuất từ mía đường. Overall, a total of 7 steps is seen from the production. Nhìn chung một cái tổng thể 7 step được nhìn nhận từ cái sự sản xuất này. Is seen from the production, including harvesting, crushing and separating. Nó bao gồm là thu hoạch, nghiền nát và phân chia. Well, you separate the steps like this is very good. First thing is of course harvesting, growing and harvesting. Second is crushing, and then this step 4, 5, 6 and 7 are all separating. Separation. Thực sự bạn mà làm cái điều này, bạn chia ra các bước như vậy rất là tốt luôn nha. Bước đầu tiên là harvesting, thu hoạch. Bước 2 là nghiền nát. Bước 3 là 4, 5, 6 và 7. Thực sự là nó chỉ là chia cắt. Nó chỉ là phân tách các phần ra thôi. Thực sự là bạn nhìn như vậy cũng đúng. Very good logic. Very good logic, Mr. Yoon. What you did was that, like, step 1 and step 2, you combine them and it become harvesting. Step 3 become crushing. 4, 5, 6, and 7, you turn it all into separating, which is actually as logical. Because purifying, evaporation, centrifuge, and drying cooling are all separation. Tất cả 4, 5, 6, 7 này đều là những cái quá trình mà phân tách. Đúng rồi. Okay, so I agree with this one. Okay. How about growing? Harvesting is different from growing, you know? Oh, okay. Just say growing
Trồng nó khác với lại đương nhiên trồng trọt thì khác với lại thu hoạch rồi. Growing, harvesting, crushing and separating. Okay. It is also evident that It's also evident that cũng rõ ràng có bằng chứng rằng manufacturing sugar from Okay, once again, why are you using the active form of the verb in here? Why do you use the verb ing here? You use the verb ing verb in here in the case that you, as the writer of this essay, is directly doing that action. Em có phải là cái người trực tiếp làm hành động là manufacturing không? You're not. You are only writing this essay. You're not directly doing the action of manufacturing. So that's why I don't think you should use manufacturing. Just say, it's also evident that the manufacture of sugar if you use the manufacture of something, it means you are not the one directly responsible for that action. Mình dùng quá trình sản xuất của cái gì đó, tức là mình hàm ý là mình không phải cái người trực tiếp làm cái nhiệm vụ đó. Còn nếu em dùng chữ manufacturing, nó cũng giống như là seeing from the graph, describing from the graph. You are the one who directly do the action. Then you use the verb ing form, okay? But now, don't do that. Just use more like common nouns, okay? Cứ dùng những cái danh từ mà nó nhìn nó chính đáng hơn, chứ đừng có dùng cái dạng verb in nhiều quá nha. Em có phải cái người trực tiếp thực hiện cái hành động đó không? Không phải. It's also evident that the manufacture of sugar from sugarcane is a capital intensive process. What? Một quá trình mà tốn rất nhiều vốn mà. What do you mean by capital intensive? I don't understand. Mr. Young, please explain yourself. Explain yourself. Please. What does it mean, capital? I don't understand. Is that money? Capital intensive I remember it. Yes, but what does it mean? Does it mean that the process takes a lot of money? Requires a lot of money? Yes. Are you sure? This is actually a very simple and cheap process. Look at this one. Growing of these things, of course in Southeast Asia, we grow them a lot. It's cheap, just grow. And then harvesting, and then crushing, and you purify it. All of these machines are very crude machines. They don't require that much money. So this whole process is actually quite cheap to do. That's why Vietnam has been able to do that, you know. It's quite cheap. Nguyên cái quá trình này thực sự là trồng, thu hoạch, xong rồi nghiền nát ra, xong rồi phân tách ra, nó rất là đơn giản luôn á. Nó không hề tốn tiền đâu. It's not that expensive. Okay, I don't agree that it's a capital intensive process. And we don't say the capital intensive. It sounds strange. Mình không xài cái chữ mà rất là thâm vào nguồn vốn, rất là mạnh, rất là đòi hỏi nhiều nguồn vốn như thế này. We don't say capital intensive, I'm sure. In this case, at least in this case. Ít nhất trong trường hợp này nó cũng không phù hợp khi mà dùng cái từ này. It's a despite only using one ingredient. You can use the word labor intensive. Đòi hỏi về lao động khá nhiều. It's a labor intensive process. It means it's physically demanding. It demands a lot of work, you know. Quá trình mà đòi hỏi với nhiều sức lao động bỏ vào. Labor intensive process. Or you can use the word physically demanding. Đòi hỏi về mặt thể chất.
Because why physically demanding? Look at this one. Harvesting, it takes a lot of growing and harvesting, it takes a lot of human work, a lot of hours of work, you know. Trồng và thu hoạch thực sự là tốn rất nhiều sức người, phải không đâu? Crushing them, you have to you know, push it in, and then, you know, purifying and all these things. It's very crude. The more crude it is, the more human, you know, the more human physical exertion has to be used. Nó càng mà đơn giản thô sơ bao nhiêu như thế này thì sức người càng phải bỏ vào nhiều bấy nhiêu. So it's very physically demanding or very labor intensive, okay? Despite only using one ingredient. Okay, mọi người hiểu vụ này không? You understand this one? Yeah. Okay, good. But I'm asking Miss Tu, Mr. Khan as well. They have to understand what's going on here too. That's why I'm correcting the writing in front of the class, but not doing it at home. Because correcting writing in front of the class is a very effective way to learn from each other. Sửa bài trên lớp một cách để cho học trò có thể học được từ nhau rất là dễ dàng, rất là hiệu quả hơn là mình đem về nhà mình chấm. To begin, sugarcane takes 1 to 1.5 years to grow before they are ready for harvest. Để bắt đầu mía đường tốn 1 cho đến 1 năm rưỡi để trồng. Actually 12 to 18 months, 1 to 1.5 months a year. 12 đến 18 tháng tức là 1 năm đến 1 năm rưỡi, đúng rồi. Trước khi mà chúng dễ sẵn sàng để mà được thu hoạch. So this stage, giai đoạn này tức là nói về cái harvest, right? Yes. This stage refer back to harvest, okay. Could be performed in 2 different methods. Giai đoạn này có thể được thực thi ở 2 phương pháp khác nhau. Either manually using a sickle or by an industrial reaper. What reaper? Are you sure? A reaper is a person or machine that harvests a crop. Okay. Máy gặt, máy gặt. Okay, reaper, machine that harvests a crop. I thought reaper was something else, you know, death. Tưởng reaper là thần chết. Okay, I've seen so many movies and okay. I thought he was death, reaper. Sickle or using a sickle. Yes, this is a sickle. Đây là cái liềm. Yeah. This is actually a sickle, yes. Búa liềm nhớ không? Do you remember hammer and sickle? Yeah. Okay, this is a reaper, industrial reaper. Đây là cái máy gặt công nghiệp. Okay, good. Once collected, một khi đã được thu gom, the sugarcanes are machine pressed. Okay, very good. Một khi là thu gom, cái sugarcane này nó được ép bằng máy, machine press in order to extract the juice. Được ép bằng máy để mà rút ra cái chất dịch, nó rút ra cái juice, cái chất lỏng, cái nước ép. Very good. You use the word extract. Very good. Rút ra. This is quite a higher band score word. And then machine press. It looks like a style. Good. Nhìn có vẻ có những phong cách nè. Họ nói chung là dùng những từ mà nghe có vẻ nó hơi trịnh trọng chút xíu. Okay. Có phong cách hơn nữa. But then this juice is, lặp lại chữ juice nè. You repeat the word juice. Very near to each other. You can just say this is then press. You don't even need to say this liquid, you know.
Chỉ cần nói là cái điều này sau đó được băng qua một cái filter thôi là được rồi. This refer to the word juice, of course. Cái này sau đó được băng qua một cái lọc được làm bằng đá vôi để mà bất kỳ những cái chất không mong muốn nào nó được loại ra. So that any unwanted substance, I think any unwanted substances, right? Because there could be many. But if become are if you use substances. Đó. Unwanted substances are eliminated. The next stage. Okay. Xa khỏi chữ stage đầu tiên này. It's quite far away from the first stage. The next stage involves evaporation, in which the filter sugar cane juice is put under heat and okay. The filter sugarcane juice. This is complex noun and compound adjective. Một cái dạng phức bao gồm một cái danh từ chính và hai cái tính từ phụ để mà ủng hộ cho nó, để mà bổ nghĩa cho nó. Well, if you use like complex structure like this, it is good too to improve your score, but don't overdo it. Dùng cái dạng phức tạp, dạng phức như thế này có thể dùng để cải thiện điểm, nhưng mà cũng đừng có làm quá lên. In which the filter sugarcane juice, trong cái quá trình evaporation thì trong đó cái nước ép của mía đường mà đã được lọc này nó được đưa vào cái nhiệt độ cao và vì thế nó đặc lại thành một cái siro and therefore thickens. Oh, very good. You use the word thickens. Good. Into a syrup. Yes, because the water evaporates, so the whole thing becomes thicker and thicker. Good. Tại vì nước nó bị bốc hơi, tức là cái chất lỏng từ càng ngày nó sẽ càng đặc lại, nó sẽ dày lên. Thickens. Okay. Subsequently, the syrup. Okay. You can use the word it here because you said that the sugarcane juice become a syrup already, so there's nothing else to refer to but syrup. So you can use the word it here to refer to the word syrup. Cái chỗ này các bạn nói là cái chất dịch này, cái chất nước ép này nó được biến thành syrup, nhưng mà nó không còn một cái gì đó khác nữa, cho nên là có thể dùng cái chữ it này để mà nhắc đến cái chữ syrup này. Thicken the syrup subsequently, it is transferred into a centrifuge. Nó được chuyển tiếp vào một cái buồng mà cái buồng mà gọi là phân ly, cách ly, cách gì là ly ấy. Centrifuge. What is that word again? Nó ở trong bài này. I know centrifuge, but what is the Vietnamese word for that? I forgot. Cái gì ly á? Mấy ly tâm. Ly tâm là century đúng rồi. Okay, so centrifuge máy ly tâm. Which rotates at a very high speed, mà là cái điều này, mà cái máy này nó xoay ở một cái tốc độ rất cao. Well, you can say that, of course. You can assume that. Đôi khi các bạn có thể coi như cái điều này là đúng, có thể assume, giả định một cái điều này đó, nhưng mà là nó phải gần với lại cái trong bài nha, chứ đừng có giả định quá lố nha. Don't go too far. You can assume things, but don't go too far, okay? Okay. Which rotates at a very high speed. Of course, centrifuge, if you look at this one, you can see that it rotates. So you can assume that it rotates at a very high speed. Why not? Nhìn cái hình các bạn có thể thấy được là nó di chuyển theo cái chiều như này nè. Tức là mình đều có thể giả định là nó di chuyển, nó quay với một cái tốc độ vòng xoay cao. Mình hoàn toàn có thể nói như vậy, no problem. Nó đâu có gì xa khỏi cái thông tin được đưa trong bài đâu.
You can assume things that is not so far away from what the test task asked you, or what the title, or what the picture or diagram gave you. Okay. Now, rotate at a very high speed so that sugar crystals are separated from the liquid due to differences in density. Mà trong đó nó quay với tốc độ vòng quay rất là cao, mà trong đó những tinh thể đường được tách ra từ cái chất lỏng do là sự khác nhau về cái khối lượng riêng. No, it's not just density. It's actually different in mass. But I'll be okay with this one, no problem. This is not like, you know, physics class. Đây không phải là lớp học vật lý, nhưng đúng ra thực sự là nó tách ra bởi vì gì? Sự khác biệt về khối lượng thì đúng không? Chứ không phải là khối lượng riêng nhé. Actually, you should have written like the difference in mass. But this is not a physics lesson, so I'll agree with density, no problem. Đây không phải lớp học vật lý, cho nên thầy Sơn sẽ đồng ý cái từ density, ok? Ok, mặc dù là đúng là phân là mass á, differences in mass mới đúng. In the final step, the sugar is dried and cool, ready for packaging in the cell. You can say the sugar or the sugar crystal or the crystals. It's up to you. Có thể dùng các dạng sugar crystal hay là the sugar. Hoặc là thay bằng chữ it. Hoặc là them, they. You can use they to refer to sugar crystals, but you can also do this as well, no problem. Có thể thay sugar, the sugar này bằng cái chữ they ở đây cũng ổn nè, đâu thành vấn đề đó. Giống hồi nãy bài của Khanh đó. Sẵn sàng để mà đóng gói và bán đi. Well, this part is an assumption. Cái khúc này là cái đoạn mà bạn giả định nè. Thì thực sự cái này làm gì có trong cái hình đâu. Đóng gói và bán đi đâu có trong hình đâu. Well, there's nothing about selling and selling and packaging. But the question is, can he assume this? Câu hỏi ở đây là bạn liệu có thể giả định điều này hay không? What do you think? Class. Em nghĩ là chắc được đấy. Remember, you can assume things that is not too far from the diagram, what the diagram gave you, okay? But here, 7 steps, it does not involve packaging and selling, okay? So I think that you should not involve step 8 and step 9 of, packaging and then selling. Thầy nghĩ là 7 cái step này nó không hề có cái bước mà đóng gói bao bì và bán đi, cho nên là không nên. Thầy nghĩ là không nên cho cái khúc này vào. I think you should not include this one. Okay. But here, well, you assume that the centrifuge rotates at a very high speed. That is acceptable because it's still in this step. Look at the picture, it's still in step 6, right? And you can see it rotates like this, so you can assume that the centrifuge rotates at a very high speed. But since you mentioned step 8, there's no step 8 there, and step 9, manufacture, packaging and selling, I don't think that is acceptable. Cái số step 6 này bạn coi là cái chỗ này là nó xoay vòng rất cao với một cái tốc độ cao thì có thể chấp nhận được đi, nó vẫn là nằm step 6. Nhưng mà cái step mà đóng gói và bán đi thì nó ra ngoài những cái phạm vi của những cái step này rồi. Quá xa rồi, I think that is going too far. Cho nên thầy không nghĩ là cái bước đó là chấp nhận được đâu nha. Cẩn thận. I think so this one just ends here. Okay. 178. Very good. Okay, so Mr. Young, you still have some mistakes in the way you write it. You have tried
to have some kind of style. You use less common words, yes, and generally it looks like it is an improvement from your last task one. Nhìn chung là có vẻ cải thiện từ cái task one trước đây của em, và em đã sử dụng những cái từ mà nghe có vẻ ít thông dụng hơn, cũng đã có một số cái style nhất định, nhưng mà chưa đủ lên 7 chấm. It's not enough to go to 7 yet. Just try your best, improve it, maybe after 3 months you can get to 7. Có thể sau khoảng 3 tháng mới lên được 7 đó, I think. Okay, now, Miss 2. The picture illustrates the production of sugar and how to use sugar canes to make sugar. Okay. Và làm thế nào để dùng sugar cane để tạo ra đường? Okay, look at what's going on here. Đó, nhìn vào cái vấn đề với cái bức in kìa. Look at the problem with the verb ing form in there. I think it should be in the making of. There are 7 main stages in the making of sugar from sugarcane. Có 7 cái giai đoạn lớn trong cái sự tạo thành của đường từ cái mía đường. The making of sugarcane. Basically, why I include the and of here? This is a topic sentence of this paragraph. Important. Everything need to be, receive more importance in this topic sentence. And this noun should receive a definite article, the. Okay. Cái câu topic sentence, cái câu mở đầu của một cái đoạn gì đó, thì thường tất cả mọi thứ nó đều phải chân phương rõ ràng và nó nhận được một cái sự quan trọng hơn. Cho nên thầy mới dùng cái mạo từ xác định the ở đây đằng trước cái chữ making để làm cho nó cảm thấy được xác định, được quan trọng hơn. Mà đã có the thì phải có of ở đây. If you use the here to a definite article the here, you should have of here as well. The making sugar doesn't make sense, but the making of sugar makes sense. The making of sugar nó nghe mới ổn hơn nha các bạn. And it's easy to see that the development time of sugarcane. Development time, that sounds like manufacturing process, but here you're just growing sugarcane, and there are many of them. Có nhiều cái sugarcane nha. And sorry. And it's easy to see that. Nothing is easy to see. Because if easy to see, why do they need you to describe it? Chẳng có gì gọi là dễ để nhìn thấy quá mà. Nếu mà dễ nhìn thấy thì làm sao mà người ta yêu cầu em viết để làm cái gì? Để miêu tả để làm cái gì? Nếu mà nó dễ nhìn thấy quá, Don't write it's easy to see. No, I don't like it. And then, at the start of the sentence, you use the linking words and. That is not good. Đầu câu mà dùng chữ and và chữ but không có nên nha. Don't use but and at the beginning of the sentence, okay? You can use the word also. Có thể dùng chữ này. Development time. Well, did we say development time when we talk about like a product?
in the manufacturing process, in the factory, or in the lab. But I don't think it's suitable for growing of something, you know. Dùng cái chữ development time, cái thời gian phát triển, mình dùng cho những cái gì trong phòng lab, trong xí nghiệp, sản xuất các thứ thì nó ổn hơn là nói về cái quá trình mà trồng một cái cây nào đó, you know. Just say the growing time. Is the longest, while the sugar production is not. Cái quá trình trồng, cái thời gian trồng sugarcane là dài nhất, trong khi cái sự sản xuất đường thì không có như vậy. While the sugar production is not. Okay, good. Okay. Okay, so what is wrong here? Có vấn đề gì sai với cái chuyện này? Hai bạn còn lại bật mic nè, Please, what's going on? What is going on wrong with this part? Bỏ cái con chuột ra, please. Bỏ con chuột đi chỗ khác, please. Someone remove that, please. Bỏ con chuột ra chỗ khác đi, đừng có để chỗ đó nữa. Remove the cursor somewhere else, please. Cái đó không phải của em. Never mind, để con chuột chỗ khác đi. Tại vì nếu mà thầy click vào á, nó hiện cái dòng chữ này, nó sẽ che mất cái chỗ kia, nó che mất cái dòng bên trên, mọi người sẽ khó nhìn. Anyway, never mind that. The first step of sugarcane are grown. What is wrong with this part? Có cái gì sai với cái chỗ này? Sai là cái chỗ mà the first step of sugarcane sao thầy? Giai đoạn gì mình không biết giai đoạn gì hết. Không có nên viết gì vậy. Cái giai đoạn của cái giai đoạn đầu tiên của sugarcane được trồng. Nghe có vấn đề là gì không các bạn? Thầy nghe sượng liền không? Cái giai đoạn đầu là khi sugarcane được trồng thì nghe ổn hơn. Chứ nghe là giai đoạn đầu của sugarcane được trồng nghe nó kỳ lắm. You know, the first step. Of course, you don't say the first step of sugarcane are grown, you know. The first step involves. Giai đoạn đầu nó bao gồm cái gì? Sugarcane being grown. Giai đoạn đầu nó bao gồm cái sugarcane này nó được trồng. The first step involves. Tú à, em để con chỏ qua chỗ khác đi, please. And never mind, she doesn't understand that. Fine. Maybe she's somewhere else. The first step involves sugarcane being grown on the fields for a long time period. Cái giai đoạn đầu nó bao gồm cái sugarcane được trồng ở trên cánh đồng trong một khoảng thời gian lâu dài, khoảng 500 what? So basically 18 months, you convert that to 545 days, isn't it? Damn. It's 18 months, every month is 30. And plus 5 days more. Huh. So, right. About 545 days. Well, I think this is okay, but it sounds strange a bit. Nghe nó hơi bị kỳ kỳ. Khi mà bạn convert biến cái 12 đến 18 tháng thành maximum là 18 tháng thì thành là 554 ngày. Nó nghe nó hơi bị kỳ kỳ. She converted 12 to 18 months, so she took the 18 months and times 30 days. It become about 540 something days. It sounds a bit strange, you know? Yeah. Don't do this. For a long time period. For a long time period of about 445 days. And then they are harvested.
Giai đoạn đầu bao gồm cái mía đường này được trồng ở trên những cánh đồng trong một khoảng thời gian lâu dài của khoảng 545 ngày, và sau đó chúng được thu hoạch. And then they are harvested. Next, the sugar canes. Okay, again. Because you mentioned sugarcane here already, you can use day to refer to it. Bạn dùng cái chữ sugarcane ở trên đây rồi, cho nên cứ dùng day ở đây để mà thay thế nó được, no problem. They are clean and crushed in a crude machine to produce juice. This sounds exactly the same like mine. Nghe y chang thầy ghi vậy. However, as a sugarcane juice, it still mixed with impurities. Bởi vì khi mà cái juice này, cái nước ép nước mía này nó vẫn bị trộn lẫn với những cái tạp chất. It must be put in a limestone filter. Nó phải được đặt vào cái filter này mà lọc nó để làm cho nó tinh khiết hơn. It must be put in the limestone filter, which filters to make it pure. You mentioned the filter for the first time. Use a, not the. Use the indefinite article a when you mention something for the first time. Khi các bạn nêu lên một cái gì đó vào lần đầu tiên thì nên dùng mạo từ không xác định là a. Còn nếu lần hai mình nêu ra đó thì dùng the, okay? For the second time, if you mention that for the second time, it's already there. People know exactly what you're talking about. So you use the definite article the at the second time, okay? It must be put in a limestone filter, which filters to make it purer. Filters what? Must filter it. Lọc thì phải lọc cái gì? Phải lọc nó. Which filter it to make it pure. Okay. After being clean. Sau khi được làm sạch. After being clean. After being clean is like you use the brush, you clean it, you know. But this one is actually purification. So I don't think clean it's a good word to be used here. Clean thì làm sạch, giống như mình dùng cái bàn chải mình cà cho nó sạch á. Còn cái này thực sự là mình bỏ vào cái máy để mà bỏ vào một cái đồ để mà cho nó được lọc ra, cho nên thầy dùng chữ clean này không phù hợp lắm. After being filtered, after being filtered. Sau khi được lọc ra, after being filtered, the next step is to put a solution. Cái giai đoạn tiếp theo là đặt cái solution này. Is to put the solution into the evaporator. Okay, once again, you mentioned evaporator for the first time. So A, nhắc đến cái chữ evaporator lần đầu tiên. A được đặt thì là đặt cái dung dịch này vào một cái máy mà làm bốc hơi. Into an evaporator with high heat. The water content inside the liquid evaporates and it becomes syrup. Cái thành phần nước bên trong cái chất lỏng này nó bốc hơi và nó trở thành siro. Nó này là cái gì? Nó này liệu có phải là cái thành phần nước bên trong cái chất lỏng không, thành siro không? Hay là nó này là cái chất lỏng? Nếu mình dùng cái chữ nó này ở đây sẽ gây hiểu lầm rất là lớn. If you use the word it here to refer to the water content inside the liquid, it's wrong because the water just disappeared. But if you use it here to refer to the juice, then where is the juice? So you should not use the word it here, okay?
Mình để chữ ít này sẽ gây hiểu lầm rất là lớn. Use it here, it can produce a lot of confusion, you know. And just say the liquid becomes syrup. Và chất lỏng này trở thành là siro. And here, because this is the first sentence in the second paragraph, you must make everything clear, okay? Đây là cái câu đầu tiên của đoạn 2, cho nên các bạn, đoạn 2 thân bài, các bạn phải bắt buộc phải làm mọi thứ là nó rõ ràng. Câu đầu tiên, câu mở đầu mà. Okay, then the process continues with a machine called centrifuge. Chỗ này bạn lại đúng nè. Dùng A với the, chưa có hiểu rõ cái chuyện dùng A với the nè. Here she used A. Here's a good one because she mentioned centrifuge machine for the first time. Bạn nêu ra cái chữ machine centrifuge này lần đầu tiên, cho nên dùng A là đúng nè. Nhưng mà bạn vẫn chưa hiểu rõ được cách dùng A và dùng the. Where the sugar crystals from what? Cái mệnh đề quan hệ này nó chưa có hoàn thành. This relative clause is not finished. Right? Wait, is crystal a verb in here? Cái chữ crystal này nó có phải là động từ trong đây không? Let's check. No, it's not. It's crystallized, I'm sure. Động từ ở đây phải là crystallize. Crystallize. Wait, crystallize with double L, right? Double L, yeah. Nó hóa thành tinh thể, crystallizes. Crystallized. Why ed for? No. Where the sugar crystallized. Được hóa thành tinh thể, I think. Where the sugar is crystallized from syrup. I think the sugar cannot crystallize itself. It must be crystallized, I think. When the sugar is crystallized from syrup. But let me check it out. You can use the active form. Crystallizes. Nếu một chất lỏng hóa thành tinh thể, hay là khi một chất lỏng được hóa thành tinh thể, I think you can use the active form. So I think this one is correct. Where the sugar crystallizes from syrup. Dùng dạng khẳng định, dùng cái dạng mà active ở đây, dùng dạng mà chủ động này được nữa. Khi mà cái đường nó hóa thành tinh thể từ cái siro. At the final stage. It's not so clear whether, it's not so clear whether if you separate sugar crystal from the syrup, then you have sugar crystal and you have the syrup, the remaining syrup. But which one will be dried and cooled to become sugar? It's not so clear in step 6 to 7, right? Từ step số 6 đến số 7, step số 6 là nó phân loại, nó phân ra cái siro và cái tinh thể đường. Xong rồi đi qua step 7 không biết được là cái nào, cái trái cái bên phải là nó được dry and cooling thành sugar. Nó không rõ ràng chỗ này. It's not so clear over here. So I think maybe she thinks that the syrup will become dry and cool to become sugar. I think it's also okay because
You don't know exactly. Chỗ này bạn assume là cái syrup nó được làm khô lại chứ không phải là cái tinh thể được làm khô. Cũng được, tại vì cái đề bài đâu có rõ ràng. It's also okay if she assumed the syrup is dried but not the crystals, because in the image it's not so clear either, so you can do this, I think. Cái hình đâu có rõ ràng đâu, cho nên mình hoàn toàn có thể làm điều này. Does only sugar remains? Do vậy chỉ có mỗi đường còn lại thôi và chúng được đóng gói. Okay. This one is another assumption. I don't like it. I already explained. Cái chỗ này là cái mà assume nó được đóng gói và được bán cho khách hàng nè. I think just ends here. Okay, good. Any question, class? I think Miss 2 need to improve a lot. Need to read again the grammar parts. Tú coi lại cái phần grammar là được. Okay, any question, class? No. No question? Okay, good. Then I think we can end here. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Thank you so much for watching. Cảm ơn các bạn đã theo dõi rất nhiều. Hy vọng là phần trình bày của mình hữu ích với các bạn. Các bạn hãy nhấn một like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh subscribe á, và nút cái chuông kế bên cạnh chữ subscribe, kế bên cạnh đăng ký kênh á, cái chuông, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới của mình. Ở Facebook các bạn có thể bấm vào nút theo dõi, nhưng mà các bạn đừng có kết bạn Facebook mình nha. See you in my next video. Bye bye.